Nếu bạn thích âm clacky, thì HEMX Sunset Gleam sẽ là một lựa chọn hợp lý. Với top housing làm bằng PC, Stemley, bottom housing PA66, có gia cố sợi thủy tinh nhằm mang lại chất âm gọn, to, đồng thời top out không có tạp âm. Với lò xo 22mm, pre-travel 2mm trên tổng hành trình 3,5mm, lực kích hoạt ở 42g và bottom out ở 48g. Có thể nói cảm giác ấn nhẹ, âm clacky, to gọn. Với chỉ 6,5 một switch thì đây là một sự lựa chọn rất lý tưởng.